Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Hãy mở đầu tập hôm nay bằng câu hỏi: liệu bạn có sẵn sàng đánh cược tính mạng để lấy 45,6 tỷ won? Squid Game, trò chơi con mực, bộ phim truyền hình kể về Ji-hoon, một người đàn ông trung niên nợ nần, buộc phải tham gia vào một trò chơi sinh tử cùng 455 người chơi khác với hoàn cảnh tương tự để giành lấy phần thưởng 45,6 tỷ won. Trò chơi bao gồm 6 vòng. Đặc điểm của những trò chơi này là đều bắt nguồn từ những trò chơi dân gian thuở nhỏ. Và trong 456 người, chỉ có một người chiến thắng là có thể sống sót trở về. Ngoài yếu tố thị giác ấn tượng, âm nhạc cũng là một trong những yếu tố khiến bộ phim trở nên hấp dẫn và chết chóc hơn. Nhà soạn nhạc của bộ phim, Jung Jae-yoon, đã tạo ra một bộ sưu tập âm nhạc với nhiều phong cách khác nhau. Mỗi bản nhạc sẽ được Donnie đóng giày riêng cho từng tập phim và xoay quanh 3 yếu tố chính sau. Yếu tố đầu tiên là văn hóa dân gian. Mở đầu bằng một bản nhạc mang đậm màu sắc văn hóa với tiếng gõ theo nhịp 3-3-7. Nhịp điệu này trong văn hóa Hàn Quốc thường dùng để cổ động trong các trò chơi dân gian, nhưng ở đây lại được dùng để mở đầu cho một trò chơi chết chóc. Sự tương phản giữa giai điệu vui tươi gắn liền với ký ức tuổi thơ và thực tế tàn khốc sắp xảy ra đã tạo nên một cảnh mở đầu ám ảnh. Tương tự như vậy với bài hát dân gian Đèn đỏ đèn xanh này. Tiếp theo là bản nhạc mở đầu trò chơi số 2, cũng là một bản nhạc mang màu sắc dân gian với tiếng trống mở đầu. Trong bối cảnh này, bản nhạc lại mang lại cảm giác trống rỗng và bất an. Dù chưa biết trò chơi là gì, nhưng ai cũng biết kết cục khi thua sẽ như thế nào. Và một bản nhạc dân gian khác với tiếng trống và bộ gõ, đó là bản nhạc có tên The Rope is Tied, được dùng trong vòng chơi kéo co. Tiếng gõ, tiếng trống cùng tiếng hô đồng thanh đã tạo nên một cảnh phim kịch tính đến nghẹt thở. Ngoài yếu tố truyền thống, bộ phim còn gây ấn tượng ở cách sử dụng nhạc cổ điển. Mở đầu bằng một bản nhạc có vẻ rất hiện đại, The Pink Soldier. Trong những tập trước, cô đã từng đề cập đến khúc nhạc Dies Irae thời Trung Cổ với 4 nốt sau. Dies irae, dies irae. Khúc nhạc này còn được gọi là khúc tử thần vì thường được sử dụng trong các lễ tang. Do đó đã rất nhiều nhạc sĩ sử dụng 4 nốt này cho những phân cảnh gắn liền với cái chết. Ở đây cũng vậy, nhạc sĩ Jung Jae-yoon đã dựa trên 4 nốt này và biến tấu lại thành một bản nhạc cho dàn a cappella. Một âm thanh máy móc và nguy hiểm. Một bản nhạc khác là bản Chào buổi sáng, Hidden Trumpet Concerto, dùng để đánh thức các thí sinh bắt đầu một ngày mới. Bản nhạc được viết ở giọng trưởng, giai điệu vui tươi, phấn khởi, cộng thêm nhạc cụ chính là kèn trumpet. Bản nhạc này thật ra rất phù hợp để mở đầu một nghi lễ chào mừng. Và ở đây, nghi lễ đó là trò chơi sắp tới. Tiếp theo là bản vals quen thuộc Blue Danube của Johann Strauss.
Bản nhạc gắn liền với phân cảnh người chơi di chuyển tại khu vực cầu thang nhiều màu sắc. Vì sao những bản nhạc này lại được sử dụng? Ở đây có 2 lý do chính. Một là thể hiện sự thượng lưu, quý tộc của những người đứng sau trò chơi. Và 2 là dùng giai điệu đẹp của bản nhạc như một liều thuốc nâng đỡ tinh thần người chơi trước khi bắt đầu. Điều đáng sợ là mình nghe được những bản nhạc cổ điển này qua góc nhìn của người chơi, còn những thế lực đứng sau lại giấu mặt và tận hưởng trò chơi giết chóc qua màn hình trên nền nhạc ưa thích của họ. Một chi tiết nhỏ nhưng đã gián tiếp tước bỏ quyền làm người của 456 nhân vật trong phim. Yếu tố cuối cùng là sự đa dạng về văn hóa. Ngoài những bản nhạc dân gian và nhạc cổ điển, nhạc sĩ Trung Ryu cũng kết hợp nhiều thể loại âm nhạc khác. Giờ mình hãy quay lại với Ennio Morricone một chút nha. Và giờ hãy so sánh bản nhạc đó với bản nhạc này. Một bản nhạc theo kiểu spaghetti western. Chất nhạc này nhằm tạo sự hoang dã và tàn khốc cho phân cảnh cuối tập 1. Ngoài ra, nhạc sĩ cũng sử dụng nhạc dân ca các nước khác, như trong phân cảnh này là một bản nhạc đậm chất Ý với tiếng đàn accordion, đem lại một cảm giác hài hước bất chợt giữa căng thẳng. Hoặc cũng có thể là tiếng piano dịu dàng. Tiếng đàn gamelan. Và cũng có thể là nhạc chiptune trong trò chơi điện tử. Và một bản nhạc nữa cũng ấn tượng không kém, đó là bản jazz Fly Me to the Moon trong cảnh cuối tập 1. Nhân vật điều hành trò chơi mở bản nhạc này lên và tận hưởng khoảnh khắc từng con người ngã xuống. Một bản nhạc lãng mạn lại đặt vào một phân cảnh như vậy, càng làm nổi bật sự vô nhân tính và méo mó của những kẻ đứng sau trò chơi. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song, let me sing forevermore. Cùng với 3 yếu tố, nhạc dân gian, nhạc cổ điển và những giai điệu đa văn hóa, những cảnh phim chết chóc trở nên tàn bạo hơn. Sự tàn nhẫn của những kẻ giấu mặt cũng được bộc lộ rõ ràng dù họ không xuất hiện trong đa số cảnh phim. Đằng sau mỗi thí sinh là một mảnh đời khác nhau. Ai cũng có nỗi khổ riêng. Nhưng cuộc sống tàn nhẫn là thế. Một khi đã tham gia trò chơi, các thí sinh đã từ bỏ quyền được sống của mình. Một bộ phim dùng bạo lực để mang đến một thông điệp khác. Thông điệp này trở nên rõ ràng hơn hết ở vòng cuối cùng, khi Ji-hoon thay vì có thể kết liễu người em Sang-woo để giành phần thắng, anh đã xin ngừng trò chơi để cả hai đều có thể sống. Lúc này, Sang-woo lại lựa chọn cái chết vì anh nhìn thấy được bản tính tốt đẹp trong con người của Ji-hoon và tự ghê tởm chính mình. Câu nói cuối cùng của Sang-woo, anh hãy chăm sóc mẹ thay cho em, cũng là chút tình người còn sót lại trong anh ta. Đến cuối cùng, không phải ai cũng vì tiền. Tiền có thể mua được nhiều thứ vô tri, nhưng với việc định đoạt giá trị một con người thì chỉ có bản thân người đó mới có thể định giá cho mình. Rẻ mạt hay vô giá là do tự mình mà ra cả.